vị và các bạn, đặc biệt là các chị em phụ nữ đang theo dõi chương trình này. Thưa quý vị và các bạn, đối với mỗi chị em phụ nữ chúng ta thì làn da đóng một vai trò rất là quan trọng, đúng không ạ? Nếu như mà mình có được một làn da săn chắc, tươi trẻ, hồng hào, mịn màng và nhất là đều màu thì chắc chắn là chúng ta sẽ cảm nhận sự tự tin với chính bản thân của mình, cũng như đó cũng là một bí quyết giúp chúng ta tỏa sáng trong mắt người đối diện. Vậy thì làm như thế nào để mình có thể là duy trì được nét thanh xuân trên làn da của mình, nhất là khi chúng ta đã bước vào lứa tuổi là từ 25 tuổi trở lên. Và ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cùng chia sẻ với nhau câu chuyện về một phương pháp giúp chúng ta là bảo vệ làn da của mình, đó chính là dùng serum chống lão hóa và nâng cơ mặt toàn diện. Và sản phẩm ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng tìm hiểu đó chính là sản phẩm serum giúp nâng cơ mặt và chống lão hóa toàn diện đến từ thương hiệu Sakura. Mỗi khi mà nhắc đến việc chống lão hóa thì chắc là có nhiều chị em phụ nữ cũng cảm thấy là mình hơi buồn, hơi lo lắng một chút, là bởi vì chẳng ai muốn là mình có một làn da bị chảy xệ, cũng như là không có được săn chắc theo thời gian, xuất hiện những cái vết nám, những cái vùng thâm khiến cho mình cảm thấy mất tự tin cả, và cứ nghĩ rằng là đối với lứa tuổi từ 40 trở lên thì chúng ta mới bắt đầu sử dụng serum để chống lão hóa. Nhưng có một câu chuyện như thế này, có rất là nhiều người khi đến với đất nước Nhật Bản đã tự hỏi là tại sao các cô gái tại đất nước Nhật Bản lại có một làn da đẹp và trẻ trung lâu đến như vậy. Là bởi vì từ khi họ còn trẻ thì họ đã có một cái ý thức rất là cao trong việc là giữ gìn làn da của mình bằng việc là sử dụng serum. Và ngày hôm nay thì Tú Trinh sẽ mang đến cho quý vị một dòng sản phẩm mà bản thân Tú Trinh cũng đã từng sử dụng, và đến thời điểm hiện tại cũng đã cảm thấy rất là ưng ý. Với công việc là thường xuyên phải thức khuya dậy sớm cũng như là phải trang điểm rất là nhiều, thì sản phẩm serum chống lão hóa và nâng cơ mặt toàn diện của Sakura sẽ giúp cho chúng ta có được một làn da săn chắc hơn, hồng hào hơn, mịn màng hơn. Và bên cạnh đó nữa thì với những dưỡng chất từ trong serum với tinh chất tinh dầu đặc biệt là Camellia Ophelia Seed Oil, nó sẽ thẩm thấu nhanh vào trong làn da của mình, đồng thời là không có để lại cái cảm giác nhờn rất là khó chịu, mà ngược lại sẽ mang đến một làn da trong mướt hơn, chúng ta dễ dàng cảm nhận sử dụng ngay. Và có một ưu điểm đặc biệt của sản phẩm serum giữ ẩm chống lão hóa cho làn da và nâng cơ toàn diện của Sakura là không phải là chúng ta tìm thấy trong những chiếc lọ thủy tinh thông thường, mà ở đây là dạng viên nang, rất là dễ dàng sử dụng các chị em nhé. Dạng viên nang này thì sẽ có tiện lợi gì? Rất là tiện lợi khi mà chúng ta có thể là lấy ra từng viên dùng cho mỗi ngày, hoặc là chúng ta đi xa khoảng một tuần chúng ta lấy khoảng từ 7 đến 8 viên nang cho vào trong túi xách của mình, trong ba lô của mình, hoặc là trong những chiếc ví của mình thôi. Khi nào mà chúng ta đến thời điểm mà chăm sóc cho làn da của mình thì chỉ cần lấy ra và chỉ cần cắt nhẹ cái đầu ở mỗi viên nang, và sau đó thì mình sẽ có được một cái lượng dung dịch không có bị nhờn rất gây khó chịu gì cả, mà ngược lại sẽ thẩm thấu thật là nhanh vào trong làn da của mình. Chỉ cần lấy ra lượng dung dịch vào ở trong mỗi viên nang, serum chống lão hóa và nâng cơ mặt toàn diện của Sakura sẽ thẩm thấu nhanh vào trong làn da của mỗi chị em phụ nữ, không để lại cảm giác nhờn rít. Bên cạnh đó thì nếu như chúng ta kết hợp cùng với một vài động tác massage nhẹ nhẹ như thế này thì sẽ càng có tác dụng là giúp cho serum thẩm thấu nhanh hơn, từ đó thì sẽ giúp cho quý vị là chúng ta nâng được cơ của chúng ta, đặc biệt là ở phần hai bên má. Bên cạnh đó là còn chống lão hóa, bổ sung lượng collagen cần thiết, và nhất là bổ sung nước, cung cấp đầy đủ lượng nước cho làn da của mình. Một làn da mà được cung cấp đầy đủ nước thì sẽ tươi tắn hơn, hồng hào hơn, và từ đó sẽ làm giảm đi tình trạng hình thành những cái vết nhăn cũng như làn da bị khô và sần sùi. Rất là mong các chị em phụ nữ của chúng ta sẽ coi đây là một bí quyết để mà lúc nào mình cũng mang bên cạnh mình một người bạn giúp chúng ta làm đẹp mọi lúc mọi nơi với serum giữ ẩm chống lão hóa da và nâng cơ mặt toàn diện của thương hiệu Sakura.